Chắc hẳn không ít lần những người làm vườn chúng ta đã từng trải qua cảm giác này. Hồi hộp xẻ một quả sầu riêng, một quả mít hay cắt một trái cam, trái bưởi trong vườn nhà. Nhưng rồi bao nhiêu kỳ vọng sụp đổ khi phần cơ bên trong nhạt nhẽo, sượng cứng. Vỏ thì dày cọc mà ruột lại mỏng dính. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Rõ ràng là chúng ta đã đổ hàng đống tiền vào các loại phân bón vô cơ đắt đỏ, bón lót liên tục cơ mà. Nhưng nếu đào xuống lớp đất, mọi người sẽ thấy sự thật phũ phàng. Rễ tơ dưới gốc đã thối đen, đất đai chai lì. Thực tế là, nhiều người vẫn lầm tưởng việc tự ủ dịch chuối, trứng, sữa chỉ là một trò tiêu khiển nhỏ lẻ của dân làm vườn sân thượng, hoàn toàn không có cửa để áp dụng cho các trang trại thương mại quy mô lớn. Ồ, đó là một sai lầm hoàn toàn đấy. Dưới góc độ của hóa sinh học đất, sự kết hợp tưởng chừng dân dã này thực chất lại là một quy trình sản xuất canxi amino acid chelate và kali sinh học của đẳng cấp cao nhất. Nó có sức mạnh tái cấu trúc lại phần cơm quả, giúp trái ngọt, lịm, béo ngậy và xóa sổ hoàn toàn hiện tượng sượng nhạo trái mà không cần tốn hàng chục triệu đồng mua phân bón nhập hậu. Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần toàn bộ những phản ứng hóa học vô cùng kỳ diệu đang âm thầm diễn ra bên trong lũ ủ dịch chuối trứng sứa nhé. Để đi sâu vào tận cùng vấn đề, nội dung hôm nay sẽ được chia làm 5 phần chính. Chúng ta sẽ bắt đầu từ nỗi đau hiện tại của nhà vườn, sau đó giải phẫu chi tiết các thành phần dinh dưỡng. Tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu vào phép màu hóa sinh Gillette, rồi đến quy trình lên men chuẩn và cuối cùng là cách ứng dụng thực tế để tạo ra kết quả bùng nổ. Đi ngay vào phần đầu tiên nào, chúng ta hãy cùng nhìn thẳng vào thực trạng xót xa của hệ sinh thái vườn cây hiện nay. Mọi người có bao giờ tự hỏi, tại sao chi phí vật tư nông nghiệp thì cứ tăng phi mã, phân bón hóa học thì rải xuống gốc không tiếc tay, nhưng trái cây thu hoạch lại vẫn bị sượng, nhạt nhẽo, và nguy hiểm nhất là rễ cây cứ từ từ chết đen đi không? Lý do cốt lõi nằm ở cụm từ khả năng hấp thụ. Khi lạm dụng phân vô cơ quá lâu, cấu trúc vật lý của đất bị phá vỡ hoàn toàn, đất bị nhén chặt, chai cứng. Lúc này, các chất dinh dưỡng mà chúng ta tốn tiền mua về thực chất đã bị khóa chặt lại dưới dạng các muối không tan. Thêm vào đó, lượng muối tồn dư làm cháy rễ non, một hệ thống rễ đã thối đen thì làm sao có thể hút được dinh dưỡng? Quá trình trao đổi ion trong đất lúc này coi như tê liệt hoàn toàn. Đây chính là một vòng luẩn quẩn tan khốc. Càng lạm dụng hóa chất, đất càng suy thoái, dinh dưỡng càng bị khóa, cây càng suy kiệt. Chúng ta đang vô tình bóp nghẹt sự sống của khu vườn. Thế nhưng, câu chuyện sẽ hoàn toàn khác biệt khi chúng ta chuyển hướng sang dinh dưỡng sinh học. Thông qua quá trình lên men hữu cơ, chúng ta không chỉ phục hồi được hệ vi sinh vật trong đất, mà còn tự tay tạo ra được kali sinh học và canxi amino acid chelate. Nghe có vẻ hàn lâm phải không? Nói một cách dễ hiểu, đây là những khoáng chất đã được tiêu hóa sẵn, tan hoàn toàn 100% trong nước. Rễ cây chỉ việc hút vào tức thời mà không phải tiêu tốn một chút năng lượng nào. Bước sang phần thứ hai, trước khi nói về cách làm, chúng ta phải thực sự hiểu rõ mình đang nắm giữ những báu vật gì trong tay. Hãy cùng giải phóng nguyên liệu thô nhé. Nhìn vào bảng phân tích này, mọi người sẽ thấy chúng ta đang có một ma trận hóa sinh đổ sộ đến mức nào. Hãy xem xét chuối chín rục, nó không chỉ là thức ăn ngon mà là một bể chứa khổng lồ các ion kali dương tính cùng với tinh bột, đường fructose và hàng loạt vitamin như B6, C. Tiếp đến là trứng gà. Vỏ trứng chính là nguồn cung cấp canxi carbonate tự nhiên dồi dào nhất, dù nó cực kỳ khó tan. Lòng trắng và lòng đỏ thì lại là một kho tàng protein phức tạp, chứa những axit amin cực kỳ quý giá cho cây trồng cùng lượng phosphor hữu cơ khổng lồ. Và cuối cùng là sữa tươi, môi trường nền hoàn hảo, sữa chứa đường lactose ngọt ngào để nuôi vi khuẩn, protein, casein và cả canxi hòa tan. Ba nguyên liệu này chập lại tạo thành một khối tài sản dinh dưỡng khổng lồ cho thực vật, nhưng vấn đề là chúng đang bị khóa trái cửa. Mọi người nghe kỹ điều này nhé, tuyệt đối không được chôn thẳng đống nguyên liệu thô này xuống gốc cây. Có người nghĩ cứ đập trứng, vất chuối xuống đất là cây sẽ ăn được. Không hề, đó thực sự là một thảm họa nông nghiệp. Tại sao? Bởi vì rễ cây không có miệng, không có dạ dày để tiêu hóa được những chuỗi protein khổng lồ hay mảng vỏ trứng cứng ngắc kia. Nếu đem chôn sống chúng, thực chất chúng ta đang tạo ra một bàn tiệc thịnh soạn cho nấm bệnh và vi khuẩn thối rữa phát triển. Phân hủy hoại sinh sẽ sinh ra khí độc ammoniac, làm rễ cây bị cháy đen và chết ngạt tức tuổi. Chúng ta bắt buộc phải cần một nhà máy xử lý trung gian. Và nhà máy xử lý đó chính là phần thứ 3 của bài phân tích này, phép màu hóa sinh vi mô, hay còn gọi là bí mật Gillette hóa. Chắc hẳn nhiều người sẽ thắc mắc, Gillette hóa là cái quái gì? Để hình dung dễ nhất, mọi người hãy tưởng tượng ion canxi giống như một thỏi vàng quý giá. Nhưng nếu quăng thỏi vàng này vào trong đất, nó sẽ lập tức bị các hạt sét hoặc ion phosphor cướp mất và khóa chặt lại. Rễ cây không tài nào với tới được. Vậy làm sao để bảo vệ thỏi vàng đó? Quá trình Gillette hóa chính là câu trả lời. Trong quá trình này, các phân tử hữu cơ, cụ thể là các axit amin chiết xuất từ trứng gà, sẽ hoạt động giống như những chiếc càng cua khổng lồ. Chúng gắp lấy thỏi vàng canxi, ôm chặt lấy nó, tạo thành một vòng đai bảo vệ hoàn hảo. Nhờ chiếc áo giáp hữu cơ này, phức hợp canxi trở nên hòa tan 100% trong nước, vô hình trước các tác nhân gây hại trong đất. Khi trôi đến lông hút của rễ cây, màng tế bào rễ nhận diện đây là một món ăn quen thuộc và nuốt trọn cả cụm vào trong chỉ trong chớp mắt. Nghe thì vi diệu,
Nhưng để tạo ra được chiếc càng cua chelet đó, lũ ủ của chúng ta phải trải qua chính xác 4 giai đoạn sinh hóa cực kỳ nghiêm ngặt. Giai đoạn 1 là axit hóa, nơi vi khuẩn lactic sẽ thiết lập lại môi trường. Giai đoạn 2 là màn tấn công trực diện để hòa tan lớp vỏ trứng cứng đầu. Giai đoạn 3 là lúc các enzyme hoạt động hết công suất để cắt nhỏ, thủy phân chuỗi protein khổng lồ. Và giai đoạn 4 chính là khoảnh khắc thăng hoa khi các chất kết hợp lại để hình thành nên phức hợp chelet. Chúng ta sẽ đi sâu vào từng giai đoạn ngay bây giờ. Đầu tiên, khi trộn chung các nguyên liệu lại, hệ vi khuẩn lactic hay Lactobacillus bắt đầu ăn đường lactose từ sữa và đường từ chuối. Quá trình ăn này sinh ra axit lactic cực mạnh, kéo độ pH của toàn bộ thùng ủ rớt thẳng xuống mức 4.0 đến 4.5. Độ chua này ngay lập tức ức chế và tiêu diệt mọi vi khuẩn gây mùi hôi. Nhưng chưa dừng lại ở đó. Hãy nhìn vào phương trình hóa học trên màn hình. Lượng axit lactic dồi dào này bắt đầu lao vào cắn phá cấu trúc canxi carbonat vững chắc của vỏ trứng. Phản ứng xảy ra mãnh liệt, giải phóng khí CO2 sủi bọt liên tục, tạo ra nước và canxi lactate. Đây chính là bước ngoặt. Những ion canxi vốn dĩ vô dụng bịt kẹt trong vỏ trứng, giờ đây đã được bứt rứt, giải phóng thành dạng ion tự do mang điện tích dương, sẵn sàng di chuyển linh hoạt trong dung dịch. Trong lúc vỏ trứng đang sủi bọt, thì ở một góc khác của thùng ủ, một trận chiến vi mô khác tàn khốc không kém đang diễn ra. Trận chiến phân rã protein. Lòng đỏ và lòng trắng trứng chứa các cuộn protein albumin khổng lồ, rối rắm. Lúc này, các chiến binh vi sinh vật có lợi mà chúng ta bổ sung vào, tiêu biểu như Bacillus subtilis và nấm đối kháng Trichoderma, bắt đầu tiết ra một lượng lớn enzyme protease. Các enzyme này hoạt động chính xác như hàng triệu chiếc kéo phân tử sắc bén. Chúng lao vào, cắt phăng và băm vằm các chuỗi protein khổng lồ tia ra thành từng mảnh nhỏ. Kết quả là gì? Toàn bộ dương chất bị khóa chặt này vỡ òa, giải phóng ra các hạt L-amino acid tự do vô cùng đắt giá, đặc biệt là glutamic acid và glycine. Và khoảnh khắc đỉnh cao của toàn bộ chuỗi phản ứng sinh hóa này chính là đây. Hãy hình dung, trong cùng một không gian dung dịch, chúng ta có các ion canxi tự do mang điện tích dương vừa thoát ra khỏi vỏ trứng và các axit amin tự do cũng vừa được chiếc kéo enzyme cắt đứt. Chúng lập tức tìm thấy nhau, các đầu cực của axit amin lao tới, ôm chầm lấy ion canxi, bắt cặp chặt chẽ. Phản ứng dung hợp này thành công rực rỡ, chính thức cho ra đời canxi amino acid chelet, một siêu phẩm dinh dưỡng thực vật hoàn hảo nhất, chống lại mọi sự cạnh tranh và khóa khoáng trong đất. Giờ thì mọi người đã hiểu tại sao hỗn hợp này lại mạnh mẽ đến thế rồi chứ? Đã nắm rõ cơ sở khoa học rồi. Ở phần thứ tư này, chúng ta sẽ chuyển từ lý thuyết vĩ mô sang hành động thực tiễn. Làm sao để thiết lập một quy trình ủ chuẩn xác nhất? Để vi sinh vật bùng nổ, chúng ta cần một công thức chuẩn khoa học tối ưu hóa đến từng mm tỷ lệ carbon trên nitơ. Cụ thể, mọi người hãy chuẩn bị 4 đến 5 kg chuối phải là loại chín dục, chín nẫu vỏ thâm đen thì lượng đường và kali mới đạt đỉnh. 15 đến 20 quả trứng gà nguyên vỏ, giữ nguyên cả vỏ nhé. 3 lít sữa tươi, từ nửa lít đến 1 lít mật dỉ đường làm nguồn cung cấp carbon tức thời. Đặc biệt, hãy bổ sung thêm 200 g bột axit humic và cuối cùng, linh hồn của quá trình lên men, 100 đến 200 g chế phẩm vi sinh vật hoạt tính như em gốc hoặc nấm Trichoderma. Công thức này đảm bảo môi trường dinh dưỡng hoàn hảo nhất để vi sinh vật có lợi nhân lên hàng tỷ lần chỉ sau vài giờ. Về thao tác, đầu tiên mọi người phải xay thật nhuyễn toàn bộ chuối, trứng, cà vỏ và sữa tươi. Việc xay nhuyễn này giúp tối đa hóa diện tích bề mặt, giúp enzyme của vi sinh vật dễ dàng tiếp xúc và phân giải vật chất nhanh hơn rất nhiều lần. Sau đó trộn thêm axit humic, men vi sinh, mật dỉ đường rồi khuấy thật đều. Đổ tất cả vào một thùng sạch và đậy nắp thật kín. Nhưng hãy đặc biệt lưu ý điểm mấu chốt mang tính sinh tử này. Trong tuần đầu tiên, lượng khí CO2 sinh ra từ việc phân giải vỏ trứng là cực kỳ khủng khiếp. Mỗi ngày, mọi người bắt buộc phải hé nhẹ nắp thùng một chút để xả áp suất khí ra ngoài. Chỉ hé ra xả khí rồi vặn lại ngay, tuyệt đối không mở phanh ra. Nếu không xả khí, thùng ủ căng phồng và nổ tung là chuyện hoàn toàn có thể xảy ra. Quá trình sủi bọt sẽ giảm dần và sau khoảng 20 đến 30 ngày, hệ vi sinh đã đi vào ổn định. Mẻ ủ của chúng ta đã sẵn sàng để phục vụ cây trồng. Vậy, làm sao để biết mẻ ủ của chúng ta đã thành công hay thất bại? Chẳng cần máy móc phân tích đắt tiền đâu. Chiếc múi của chúng ta chính là thước đo chất lượng tuyệt vời nhất. Khi vặn nắp thùng ủ ra, nó phải tỏa ra một mùi hương vô cùng đặc trưng. Đó là một mùi chua ngọt, thơm nồng ấm áp, rất giống với mùi ester của rượu nho lên men hay mùi trái cây ủ chín. Trên bề mặt sẽ xuất hiện một lớp váng men trắng mịn màng. Đó là bằng chứng thép cho thấy hệ vi khuẩn lactic đã thiết lập sự thống trị hoàn toàn, đánh bại mọi vi khuẩn hoại sinh. Và hãy nhớ kỹ câu này, tuyệt đối không bao giờ được phép có mùi hôi thối của rác thải. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, rủi ro vẫn có thể xảy ra. Nếu mở nắp ra mà thấy bốc lên một mùi thối nồng nặc kinh khủng thì sao? Đừng vội mang đi đổ nhé. Mùi hôi thối đó là tiếng chuông báo động, cho thấy quá trình phân hủy yếm khí đang chiếm ưu thế, sinh ra khí độc H2S và ammoniac. Phác đồ cấp cứu ở đây rất sinh học và đơn giản. Môi trường đang thiếu hụt carbon nghiêm trọng và pH đang bị nâng lên. Hãy lập tức đổ thêm mật dỉ đường vào để tiếp viện nguồn thức ăn, kèm theo một lượng bột men vi sinh IM mới để tăng cường lực lượng. Khuấy thật đều rồi đậy kín bưng nắp lại. Lượng đường carbon mới này sẽ ngay lập tức vực dậy vi khuẩn lactic. Chỉ sau vài ngày, độ pH rớt xuống lại và vi khuẩn lactic sẽ quét sạch nhóm vi khuẩn gây thối rữa, trả lại mùi thơm tho cho lũ ủ. Tốt rồi,
Chúng ta đã có trong tay một can dịch ủ sinh hóa xuất sắc. Bước sang phần cuối cùng, hãy xem cách ứng dụng để biến nó thành tiền và thành năng suất thực tế. Bản đồ này đối chiếu trực tiếp giữa cấu trúc hóa học của dịch ủ và lợi ích nông học trên cây trồng. Cụ thể, lượng kali hữu cơ dồi dào giải phóng từ chuối sẽ hoạt động như một siêu máy bơm đường khổng lồ, vận chuyển tinh bột từ lá về quả liên tục, làm tăng vọt độ ngọt, tức là đổ brix, đồng thời làm cơm quả dày đặc lên trông thấy. Bên cạnh đó, các canxi chelat nhờ hấp thụ tức thời sẽ đóng vai trò như lớp xi măng cốt thép vững chắc, củng cố vách tế bào màng vỏ trái. Nó bảo vệ quả chống lại hiện tượng nứt vỡ khi trời mưa nhiều và triệt tiêu hoàn toàn các đốm sượng cứng bên trong. Cuối cùng, sự hiện diện của axit humic sẽ kích thích rễ tơ bung trắng xóa, nâng cấp chỉ số trao đổi cation, hay còn gọi là CEC, của toàn bộ hệ rễ lên mức tối đa. Về kỹ thuật đưa phân bón vào cây, các chuyên gia nông nghiệp sinh thái khuyến cáo mạnh mẽ phương pháp bón tưới gốc. Nó vượt trội hơn hẳn so với phun qua lá. Mọi người biết tại sao không? Việc phun một dung dịch đầy ắp đường và axit amin trực tiếp lên vỏ quả đang trong giai đoạn chín là một nước đi khá rủi ro. Nó rất dễ thu hút nấm bổ hóng hay các loại nấm thối quả sinh sôi, làm đen ố vỏ và làm giảm nghiêm trọng giá trị thương mại của nông sản. Thay vào đó, khi chúng ta pha loãng và từ gẫm gốc, toàn bộ phức hợp Chilet siêu hấp thụ và kali humet sẽ đi thẳng xuống vùng lông hút, tiếp cận trực tiếp nhà máy rễ đang hoạt động. Cây tiêu thụ phân bón một cách an toàn nhất, đồng thời kích thích hệ vi sinh trong đất phát triển tột bậc. Phải nhấn mạnh lại là dịch ủ này có nồng độ dinh dưỡng cực kỳ đậm đặc, hệt như một loại cốt bồi bổ. Chống chỉ định tới nguyên chất nhá, chay rễ ngay đấy. Chúng ta cần tuân thủ một tỷ lệ pha loãng chính xác. Tỷ lệ vàng được đúc kết lại là 1:100, tức là cứ 1 lít dịch ủ nguyên chất, chúng ta sẽ pha loãng hoàn toàn với 100 lít nước sạch. Ở tỷ lệ 1% này, nồng độ ion được tinh chỉnh đến mức an toàn tuyệt đối, cây cối không bị sốc phân, dưỡng chất được hấp thu êm ái, đều đặn và phát huy hiệu quả kéo dài trong suốt nhiều tuần lễ. Cuối cùng là bài toán thời điểm. Phân bón tốt, mà bón sai lúc thì cũng bỏ đi. Để tối đa hóa hiệu suất bơm đường, chúng ta cần can thiệp đúng vào những giai đoạn nhạy cảm nhất của sinh lý cây. Đối với vua của các loại trái cây là sầu riêng, chu kỳ vàng để đổ dịch ủ là vào ngày thứ 40 sau khi đậu quả, giúp định hình cấu trúc cơm và vỏ. Và một đợt quan trọng nữa là khoảng 30 ngày trước khi cắt quả. Đây là lúc dồn toàn lực bơm đường và múi. Còn với nhóm cây có múi như cam, bưởi, quýt, hãy tưới mạnh vào giai đoạn quả đang giãn nở liên tục và lặp lại một đợt nữa vào tầm 20 ngày trước khi thu hái. Lúc này, dưỡng chất sẽ giúp múi mọng nước, vỏ bóng bẩy và độ ngọt sắc lịm hoàn hảo. Chúng ta vừa cùng nhau đi một chặng đường dài. Từ những thành phần tưởng như chỉ là đồ thừa, rác thải hữu cơ đơn giản trong nhà, chúng ta đã đi xuyên qua các phản ứng hóa sinh vi mô phức tạp bậc nhất để chứng kiến chúng kết tinh lại thành một loại phân bón dinh dưỡng cao cấp không thua kém bất kỳ sản phẩm ngoại nhập đắt tiền nào. Giờ đây, khi nắm vững cơ chí này, có một câu hỏi lớn được đặt ra cho tất cả những người đang gắn bó với đất đai. Mọi người có thể tiết kiệm được bao nhiêu chục triệu, thậm chí hàng trăm triệu tiền phân bón hóa học mỗi vụ. Và quan trọng hơn, chúng ta sẽ cứu sống được bao nhiêu hecta đất trồng đang ngày một chai lì, thối rễ nếu quyết định chuyển dịch và áp dụng cỗ máy sinh hóa hữu cơ cực kỳ mạnh mẽ này. Đã đến lúc chúng ta phải nhìn nhận lại phương pháp chăm sóc đất, ngừng bóc lột nó bằng hóa chất vô cơ và dùng khoa học vi sinh để đánh thức tiềm năng vô tận của khu vườn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích chuyên sâu ngày hôm nay. Áp dụng ngay thôi và hẹn gặp lại mọi người trong những chủ đề sinh hóa nông nghiệp thú vị tiếp theo.